Xin chào, xin chào các bạn. Bài báo cáo thực tập tuần 5 của mình về đề tài nghiên cứu cơ chế routing của Cisco mô phỏng trên nền GNS3. Nội dung báo cáo của tuần này thì về giao thức định tuyến độc OSPF, chia làm hai phần. Một là giới thiệu về OSPF và các câu lệnh cấu hình, hai là xây dựng các mô hình lab. Như các bạn đã biết thì OSPF là một trong những giao thức định tuyến link state và được sử dụng rộng rãi trong các doanh nghiệp lớn. Và mỗi router khi sử dụng giao thức OSPF sẽ gửi các trạng thái đường link của nó cho tất cả các router hàng xóm trong vùng. Sau một thời gian trao đổi thì các router sẽ đồng nhất được các bản cơ sở dữ liệu về trạng thái đường link với nhau, và các router sẽ sử dụng các thuật toán Dijkstra để tính toán xem là cái đường đi ngắn nhất để xây dựng nên bản định tuyến. Về đặc điểm của cái giao thức OSPF này thì nó có AD là bằng 110 và matrix của OSPF thường gọi là cost, và được tính theo cái bandwidth chạy trên các cổng OSPF. Và OSPF thì chạy trực tiếp trên nền IP và có protocol ID là bằng 89. Ngoài ra thì OSPF là một giao thức chuẩn quốc tế và được định nghĩa trong RFC 2328. Đây là một số các câu lệnh cấu hình OSPF. Đầu tiên là router OSPF set ID. Thường thì chúng ta mặc định là giá trị của cái process ID là một, theo câu lệnh là network address wildcat map error ID. Thì ở đây câu lệnh này thì chúng ta sẽ tạo set các cái subnet và các cái wildcat cũng như các vùng. Ngoài ra thì còn có câu lệnh interface loopback để tạo ra các cổng loopback, và chúng ta sẽ đặt IP cho nó. Ngoài ra thì còn có một số câu lệnh như là thay đổi giá trị ưu tiên của cái cổng, và một số câu lệnh phía sau để các thông tin về IP của FPF như các interface. Và tiếp theo là bài lab về giao thức OSPF trên Cisco trên GNS3. Đây là cái mô hình bài lab về OSPF, thì bao gồm 3 router R1, R2 và R3, và kết nối với, và mỗi router thì kết nối với một cái máy tính đại diện cho một cái mặt LAN nào đó. Chúng ta sẽ bắt đầu tiến hành cấu hình từng router một. Trên router R1 nó sẽ cấu hình như sau. Router với cái process ID bằng 1, và chúng ta sẽ bắt đầu cấu hình nhé. Cho từng của network của mỗi cái interface mà cái router này nó kết nối tới. Và cái quay cặp map vào cái vùng, tương tự làm cho hai cái interface còn lại, hai cái mảnh con còn lại. Tôi đã cấu hình xong cái FS trên router R1, và tương tự đối với router R2 và R3.
Như vậy thì chúng ta đã cấu hình thành công router OSPF trên trong bài lab này. Và chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra ở trên router R3 thì chúng ta tiến hành kiểm tra sau virus. Như các bạn thấy thì nó đã kết nối với 3 subnet và thông qua các mạng con với các router. Và ký tự O này đại diện cho cái giao thức OSPF. Tương tự kiểm tra trên các router khác. Và chúng đã kết nối thành công và thành một cái mạng. Và cái router này đã thiết lập được các bảng định tuyến, và chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra pin thử từ router R1 qua R3 tại cổng serial S1Z0. Như các bạn thấy thì đã pin thành công. Như vậy chúng ta đã thực hiện thành công bài lab với giao thức định tuyến OSPF. Bài báo cáo của tuần mình đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và theo dõi.